Thưa anh chị em, truyền thống văn hóa của dân tộc Việt Nam chúng ta mừng Tết Nguyên Đán lớn lắm, 3 ngày cơ. Nọ có một nhóm Công giáo Hàn Quốc đến thăm nhân dịp Tết. Tôi hỏi thăm là bên Hàn Quốc có ăn Tết giống Việt Nam không? Thì họ nói với tôi là ở bên Hàn Quốc ăn Tết 3 ngày thôi, còn Việt Nam ăn to quá, tới 1 tuần cơ. Mà tôi có cắt nghĩa cho họ là không phải vậy, chúng tôi cũng chỉ có 3 ngày là chính thức thôi. Nhưng mà năm nay bởi vì Tết rơi vào những ngày đầu tuần, cho nên là có cơ hội nghỉ thêm thôi. Hôm 3 ngày Tết. Thế thì khi tin mừng Chúa Giêsu Kitô được rao giảng trên đất nước chúng ta, và giáo hội của Chúa hiện diện ở đây, thì giáo hội cũng hội nhập văn hóa. Hội nhập văn hóa có nghĩa là giáo hội đón nhận cái hay, cái đẹp trong truyền thống của dân tộc. Đồng thời giáo hội đưa vào trong những lễ hội đó một ý nghĩa tôn giáo, một giá trị tinh thần. Cho nên anh chị em thấy không, mình cũng có 3 thánh lễ cho 3 ngày Tết. Mùng 1 thì là cầu bình an cho năm mới, mùng 2 thì kính nhớ tổ tiên, và mùng 3 hôm nay này xin ơn thánh hóa công ăn việc làm. Và nếu anh chị em để ý 3 ngày lễ Tết này, chúng ta sẽ thấy nội dung sâu sắc lắm. Là bởi vì 3 ngày lễ Tết đó trình bày 3 mối tương quan căn bản trong cuộc sống của con người mà chúng ta quen gọi là thiên, địa, nhân, trời, đất và người. Và đồng thời 3 ngày lễ Tết đó giúp chúng ta sống 3 chiều kích thời gian: tương lai, quá khứ và hiện tại. Ngày mùng 1 Tết, anh chị em và tôi đã hướng lên trời cao và hướng tới tương lai của cả một năm bắt đầu, để chúng ta xin Chúa ban ơn bình an. Đến ngày mùng 2 Tết, anh chị em và tôi lại quay nhìn về quá khứ, nhớ đến tổ tiên ông bà của mình. Và hôm nay là ngày mùng 3 Tết, ngày mai bình thường làm ăn trở lại rồi. Chúng ta nhìn ngay vào hiện tại đây này, và nhìn vào tương quan không những là với Chúa, với tha nhân, mà là với đất đai, với vũ trụ, với thiên nhiên vây bọc quanh ta. Chúng ta có ngày lễ xin ơn thánh hóa công ăn việc làm. Thế nếu anh chị em nghe kỹ bài đọc thứ nhất hôm nay, trích từ sách Sáng Thế, một đoạn ngắn thôi, thì anh chị em sẽ thấy là Chúa làm nên vườn địa đàng, và Chúa đặt con người đầu tiên ở trong vườn địa đàng đó để làm gì? Để canh giữ và cày cấy đất đai. Cái chi tiết rất là nhỏ. Chúa đặt con người ở trong vườn Eden để canh giữ và cày cấy đất đai. Như vậy thì lao động đã có mặt ngay từ lúc đầu tạo dựng, ngay trong vườn địa đàng, trong tình trạng công chính nguyên thủy của Adam và Eva, chứ không phải chỉ sau này phạm tội rồi thì chúng ta mới bị bắt làm lao động. Cái chi tiết đó nó nhỏ thôi, nhưng mà tôi nghĩ nó quan trọng lắm. Tại sao vậy? Bởi vì nó giúp cho mình hiểu công việc lao động cao cả chứ. Công việc lao động là một cách để chúng ta chia sẻ quyền làm chủ mà Thiên Chúa ban tặng cho chúng ta. Hãy làm chủ chim trời cá biển. Công việc lao động đó là một cách thể hiện ơn gọi làm người của mình, là những con người được tạo dựng theo hình ảnh của Thiên Chúa sáng tạo. Thế cho nên lao động mà đúng nghĩa, nó đem lại cho chúng ta niềm vui sáng tạo, niềm vui được biến đổi thế giới, niềm vui biến đổi thiên nhiên.
niềm vui nên giống Chúa. Ở châu Á của mình có một nhà thơ nổi tiếng là Rabindranath Tagore. Ông có một vần thơ viết thế này: khi tôi ngủ, tôi mơ thấy đời là hạnh phúc. Khi tôi thức giấc, tôi thấy đời là lao động. Và khi tôi lao động, tôi thấy đời là hạnh phúc. Cho nên lao động mà đúng nghĩa, nó ban tặng niềm vui sáng tạo, nó ban tặng hạnh phúc, nó làm cho chúng ta được lớn lên và trưởng thành. Tiếc một nỗi là ý nghĩa đó không giữ được mãi. Nếu anh chị em đọc tiếp sách Sáng Thế, tiếp cái câu chuyện vừa rồi, sang chương thứ 3, thì ta sẽ thấy là Chúa nói với Adam làm sao: đất đai sẽ trở thành gai góc cho ngươi, và ngươi phải đổ mồ hôi sôi nước mắt ra mới có miếng cơm mà ăn. Mà Chúa nói lúc nào vậy? Khi hai ông bà phạm tội. Cho nên cái tội lỗi nó làm cho ý nghĩa và giá trị của lao động bị biến dạng, đất đai trở thành gai góc. Tội lỗi nó làm hư hỏng. Tôi mượn một hình ảnh rất đơn sơ thế này của một nhà văn nổi tiếng lắm của thế giới. Ông có một câu nói dễ hiểu để giúp chúng ta so sánh. Cũng là những nhát cuốc, và cũng là những giọt mồ hôi đổ xuống trên ruộng đồng, nhưng nhát cuốc của nhà khảo cổ là nhát cuốc vinh quang, còn nhát cuốc của tên tù khổ sai là nhát cuốc tủi nhục. Anh chị em thấy không? Xét về mặt thể lý, về mặt vật chất, cũng là những nhát cuốc như nhau thôi trên đồng ruộng, cũng là những giọt mồ hôi đổ xuống, nhưng về ý nghĩa và giá trị tinh thần thì khác. Một bên là nhát cuốc vinh quang, bởi vì nó phục vụ cho sự nghiên cứu và văn minh của nhân loại. Còn một bên là nhát cuốc tủi nhục, bởi vì đó là hình phạt của tội lỗi, hình phạt cho những việc làm sai trái. Thế cho nên tội lỗi nó làm biến dạng đi cái giá trị và ý nghĩa đích thực của lao động. Và nếu chúng ta sống được ý nghĩa đúng, giá trị đúng của lao động, thì chúng ta tìm được niềm vui, tìm được hạnh phúc trong chính công việc của mình. Chính vì thế mà ngày hôm nay trước thánh lễ, tôi rất cảm động khi thấy anh chị em cùng với chúng tôi đi kiệu kính thánh cả Giuse, thánh Giuse thọ. Và anh chị em dâng lên thánh cả Giuse những lời cầu nguyện để xin cho mình biết sử dụng những vật dụng lao động, biết làm công việc lao động như ý Chúa muốn. Điều đó rất quan trọng. Ngày hôm nay con người ta Chúa ban cho có khả năng tư duy và sáng tạo phát triển rất nhanh và rất mạnh. Nhưng anh chị em thấy không? Cái khả năng sáng tạo đó nó có thể hủy diệt chính nhân loại. Nội trong năm vừa rồi và một tháng cuối năm thôi, chúng ta đã nghe bao nhiêu tin tức. Nào là ở bên Bắc Kinh, chính quyền khuyến cáo dân chúng không nên ra ngoài đường bởi vì không khí ô nhiễm quá sức. Ở Sài Gòn này thì chưa đến nỗi, nhưng mà đi ra ngoài đường toàn thấy mặt nạ không à. Các cô mặc đồ đẹp quá sức, nhưng mà nhìn ai cũng như là điệp viên cả, bởi vì che kín quá thể. Chúng ta không bị ô nhiễm à? Rồi cũng chỉ trong những tháng cuối năm thôi là tình hình của thế giới căng thẳng lên, bởi vì nước này đe dọa thử tên lửa, nước kia đe dọa thử tên lửa. Cho nên con người có khả năng sáng tạo. Thế nhưng mà bên cạnh khả năng sáng tạo ấy, nếu không có những giá trị tinh thần điều phối và hướng dẫn,
thì chính những thành quả sáng tạo ấy có thể quay lại giết chết con người, và không chỉ một cá nhân mà là cả nhân loại. Tôi nghĩ đó là lý do mà Hội Thánh muốn chọn cái bài đọc trích từ sách Sáng Thế cho ngày lễ thánh hóa công ăn việc làm hôm nay, để giúp chúng ta cùng ý thức lại. Và cuối cùng, trong dụ ngôn bài tin mừng, Chúa Giêsu mở ra cho chúng ta một viễn tượng là sớm hay muộn, anh chị em và tôi phải đối diện với Thiên Chúa là đấng thẩm phán. Chúa vừa là người cha nhân tử, vừa là đấng thẩm phán công minh. Và đối diện với Thiên Chúa thì vấn đề không phải là chúng ta làm nghề gì, trí thức hay là bình dân, kinh doanh buôn bán hay là sản xuất, mà cái quan trọng là mình làm công việc đó như thế nào, và mình phải trả lẽ trước mặt Thiên Chúa. Ý thức đức tin đó nó giúp cho người Công giáo chúng ta trong bất cứ công việc gì mà mình đảm nhận, mình cố gắng mình làm tròn công việc đó, không chỉ là trước mặt người đời mà là trước mặt Thiên Chúa là đấng dò thấu tâm can chúng ta. Và chắc chắn những công việc ấy sẽ đem lại hoa trái tốt đẹp cho bản thân mình, cho những mối tương quan giữa chúng ta với anh chị em xung quanh. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.